Bạn thân mến, cần bao nhiêu thời gian để có thể quên đi một cuộc tình ghi thầm khắc cốt? Và bao lâu để có thêm dũng khí mà bắt đầu lại với người lúc trước bản thân từng yêu và cũng từng tổn thương họ sâu sắc? Tôi có đọc ở đâu đó câu nói rằng, qua bao đau thương, anh vẫn là người làm em khóc. Sau bao nước mắt, anh vẫn là người em yêu. Sau đây mời bạn lắng nghe bài viết Sau bao nước mắt, anh vẫn là người em yêu của tác giả Nguyễn Trần Thanh Trúc. Chiều Sài Gòn tháng 4 với những cơn mưa bất chợt, tôi lang thang trong nỗi nhớ hoang hoải của chính mình để cố truy cầu chút gì đó sót lại trên từng mảnh vỡ ký ức. Đã từng, những chấp ghép, tổn thương và vết rạn luôn âm ỉ đau nhức. Mỗi đồ trở trời cũng chẳng ngăn nổi tôi khỏi khát vọng được đắm chìm trong làn vũ thủy thanh xuân một lần nữa. Dư âm về mối tình đầu như được bấm nút tua từ hình ảnh anh bước ra trong màn mưa, hệt một chàng hoàng tử trong truyện cổ tích. Với sự mỹ trắng, quần tay đen cùng chiếc cặp sách lệch vai, đốn tim ai bằng nụ cười xua đi giọt lệ trời chớm lạnh. Rót cho mình một ly trà chanh thêm chút bạc hà cây thanh mát, tôi ngồi bó gối trên góc ban công nhỏ để nhớ lại chuyện đã qua, vừa ngọt ngào vừa có vị mặn đắng, rồi lặng lặng nghe lời tự tình mình chẳng dám tỏ được giải bày qua chất giọng đầy hoài niệm của Tóc Tiên và Đa Lát. Lạc vào những nỗi buồn, lạc vào nơi góc quen để một mình gặm nhấm bản nhạc buồn mới cất lên. Quá khứ ngỡ đã trôi xa, nay từng chút một tề tựu đông đủ. Những thứ trước kia vốn thân thuộc nhất với hai đứa, giờ hệt như có ma lực kéo bước chân lưỡng lự quay về, từ một thói quen đã được gỡ phong ấn. Từng chỉ là dạo chơi, vậy mà tôi lại đi lạc cả một thời tuổi trẻ. Tôi nhớ người ta từng bảo rằng chờ đợi không đáng sợ, cái đáng sợ là chẳng biết phải chờ đến bao giờ. Chính thứ cảm xúc mông lung và bất định ấy dẫn tôi tiến dần vào lối nhỏ mờ mịt, chẳng chút khe hở ánh sáng, như một mảnh đất trên thời không bị ông trời bỏ quên từ thượng cổ. Lầy hoay tìm hướng ra cho một mối tình đã như vô vọng, tôi như biến thành một chú cá vàng mâu quên, không nhớ bằng cách nào mà đôi chân kia đưa tới nhà sau mỗi lần lang thang tìm anh trên phố vắng. Chưa lúc nào tôi thôi thổn thức với bao hẹn ước anh từng trao gửi. Những lời hứa ai nói hôm trước nay đã tan biến đi đâu. Chút trách cứ vẫn nhẹ tim tôi, rồi cào ra bao vết sẹo hồng nay dần dần mờ nhạt. Chúng tôi đến với nhau khi cả hai đều là những đứa trẻ vừa được thừa nhận là người lớn. Chút bốc đồng, quái gở và cả tự ti khi nghĩ đến sự chênh lệch về địa vị, gia thế, làm tình cảm mới chấm nở cứ thế chưa kịp đơm bông đã héo tàn trong làn sương sớm. Bối rối và quay cuồng rồi đổ thừa cho định mệnh, tôi hèn nhát tự buông bỏ vũ khí đầu hàng khi anh vẫn đang là một chiến sĩ dũng cảm với lời thủ thỉ đủ làm cho lay động mọi cô gái đang yêu chìm đắm. Nhưng mà đáng trách thay, khi sau tất cả những cố gắng của anh, tôi vẫn sợ hãi lựa chọn cuộn mình trốn trong thân óc để cách biệt với thế giới hào nhoáng, dùng chiếc vỏ cứng bảo vệ cơ thể yếu mềm khỏi ánh nhìn cay nghiệt của những người luôn cho rằng tôi không xứng cùng anh ở chung một thế giới. Tôi e ngại bản thân sẽ một lần nữa lại nhận về mình những đắng cay, nên cứ mãi trốn chạy khỏi tình cảm mà anh mang tới, để lại mình anh trơ trọi giữa cung đường sầm uất. Những góc khuất từ ánh đèn mờ bao phủ phần trán lòa xòa, tóc che đi đáy mắt đầy thổn thức. Xa anh là một quyết định dại dột, làm trái tim tôi chưa bao giờ thôi đau âm ỉ cùng hối hận, vì lời ai chưa nói hay vì lời đã nói ra. Mỗi ngày đi làm với vỏ bọc hoàn mỹ của một cô gái xuân thị yêu cười, thích nói, đến khi tan ca quay về căn gác trọ, nỗi cô độc chợt bùng lên với bao nhiêu suy nghĩ về anh mà bây giờ đã chẳng còn tư cách gì để tri hỏi sự giải đáp. Chút trăn trở ấy cứ lắng động như những vết cặn ghim dần thành từng mảnh gai nhỏ. Gỡ thì sợ đau, mà bỏ lơ thì cứ mãi hoài nhức nhối. Buông tay anh nhưng lại chẳng kìm được sự ghen tuông và sợ hãi mỗi khi nghĩ đến việc rồi anh sẽ có người mới. Tôi chới với đại dương vô tận và tưởng như chết chìm bởi mớ tâm sự ích kỷ ấy. Người ta bảo cố quên thì lại càng nhớ, có phải vậy chăng mà tôi chẳng thể ngăn nổi bản thân tìm về những con phố quen từng in hằn dấu chân hai đứa, cứ chậm rãi từng bước với ước muốn mong manh có thể tình cờ gặp lại anh như một sự sắp đặt của số phận, để được nhìn anh dù chỉ trong giây lát. Vậy mà khi quả chờ đã bay là khắp lối, tôi mỏi mắt tìm mà mãi chẳng thấy bóng hình người mình thương. Còn đường có dài đến mấy rồi cũng đi tới kết thúc khi bước chân của bản thân đã nhoài chớm mệt. Nơi thị thành đông đúc vừa hoa vừa lệ, tôi biết đã đến lúc cần phải buông tay với mối tình đầu từng ngỡ là sẽ là tình cuối.
càng yếu đuối, trái tim vốn đã chật sẽ chẳng thể dung nạp thêm hình bóng khác. Thế nhưng biết làm sao đây khi khối óc bắt phải quên mà nhịp đập ngực trái cứ gợi lên niềm nhớ. Càng nghĩ về anh, đêm lại càng dài bởi mãi hoài thao thức. Đôi khi trong đêm thấy mình trong mê cung không lối ra, một giấc ngủ không mộng mị cũng trở thành xa xỉ. Chỉ thầm mong đêm nay xin cho ngủ quên. Để nỗi nhớ kia em gửi lại bóng đêm mà cũng khó khăn như vậy. Bình minh vẫn đúng hẹn mà tới, dù hôm trước bóng tối có bao vây lấy bạn đầy mệt nhoài khổ sở, nên nỗi làm tôi có ảo giác rằng tất cả đã được giải quyết. Nắng mới đã lên đánh lừa ta rằng mọi thứ đã trôi qua. Vậy mà quá khứ đôi khi hiện về ám ảnh như bóng ma. Ở sau lưng không nhìn thấy không có nghĩa là đã xa. Thì ra nó chẳng hề mất đi mà vẫn luôn hiện hữu trong góc khuất nơi bản thân cho rằng đã khóa 3 lần cửa chắc chắn. Làm sao có thể đánh lừa được con tim khi luôn cảm thấy vắng vẻ mỗi lần. Thức dậy bên trong thành phố trống rỗng vì thiếu một nửa trong chúng ta. Tôi cứ thế sống qua từng ngày dài tưởng như cả tháng. Thời gian trôi dần, mới đó mà đã 2 năm kể từ ngày anh bước ra khỏi vũng lầy tình cảm. Cuộc sống của tôi dường như đang trở về quỹ đạo mà nó vốn có. Đi làm, nấu ăn, quen thêm vài người và cố quên đi một người. Bản thân cứ nghĩ rằng mình đã ổn cho đến khi anh gọi điện cho tôi trong cơn say chết ngoáng rồi lặng lẽ rơi lệ. Với những lời tâm sự bao năm qua giấu kín, cố tìm vui để quên đi bao nỗi buồn muôn dấu. Từ một chàng trai từ ánh mặt trời trong sáng, anh trở nên bất cần nhằm làm bản thân tê liệt cảm xúc. Không phải chưa từng nghĩ sẽ quên, mà chẳng hiểu sao những cô gái khác đến với anh chỉ như một sự tạm bỡ, chấp phá. Tôi đau lòng, tưởng chừng chết lặng khi thấy anh trở nên như vậy. Chính sự ích kỷ của tôi đã đẩy anh đi xa nhường ấy. Bao lâu để có thể quên đi một cuộc tình ghi tâm khắc cốt, và bao lâu để có thêm dũng khí mà bắt đầu lại với người lúc trước bản thân từng yêu và cũng từng tổn thương họ sâu sắc. Tôi có đọc ở đâu đó câu nói rằng, qua bao đau thương, anh vẫn là người làm em khóc. Sau bao nước mắt, anh vẫn là người em yêu. Khi lần nữa anh đưa tay về phía tôi, buông bỏ mọi sĩ diện của một người đàn ông cao ngạo, chỉ để cho hai đứa được bắt đầu sau kết thúc. Tôi hiểu đã đến lúc bản thân phải bước ra ngoài chiếc vỏ cứng, trao cho anh niềm tin rằng đôi mình chính là duyên nợ. Nước mắt em lau bằng tình yêu mới, khi đau thương trước đó sẽ được chữa khỏi bởi cách yêu trưởng thành hơn, có trách nhiệm hơn từ một cặp tình nhân tưởng chừng đã cũ. Thật may mắn bởi nhờ vấp ngã mà chúng tôi học được cách trân trọng thứ tình cảm quý giá này. Và càng may mắn hơn khi cả hai đã không gục ngã về những thất bại đã trải. Nhờ tiếp tục đứng dậy và tiến về phía mặt trời ấm áp, chúng tôi đã không bỏ lỡ nhau trong cuộc đời đầy ghềnh thác trung chuyên. Bạn vừa lắng nghe chương trình Love Radio được thể hiện qua giọng đọc Hà Diễm và nhóm sản xuất Blog Radio. Chương trình được phát trực tuyến trên chuyên trang blogradio.vn và đồng phát tại kênh youtube.com/yêublogradio. Nếu bạn có những ý kiến đóng góp, xin mời gửi về địa chỉ email blogradio@vnaplus.vn hoặc truy cập vào fanpage facebook.com/yêublogviet để kết nối cùng nhóm sản xuất.